Hello anh em, chào mừng các bạn trở lại với channel của mình. Dạo gần đây khi mà đọc tin tức thì mình thấy dịch Covid đợt này đang căng thẳng phết đấy. Mọi người hãy cố gắng ở nhà và cố gắng tự cách ly để tới khi mọi việc bình thường trở lại thì chúng ta hãy nên ra ngoài. Kể cả bản thân mình cũng vậy, hiện tại mình chủ yếu vẫn đang ở nhà thôi. Ở bên này thì mình có book vé máy bay rồi nhưng mà nó bị delay một chút và mình sẽ về Việt Nam muộn hơn dự kiến. Thế nên mình mới nghĩ là trong đợt này mình sẽ tiếp tục một cái video series nhỏ chia sẻ những cái kinh nghiệm của mình trong việc tự học những kỹ năng mà mình đang có hiện tại, như kiểu là chụp ảnh, quay phim, edit ảnh. Để biết đâu nếu bạn nào muốn học thêm một cái gì đó mới, muốn tìm hiểu thêm về những gì mình đang làm thì có thể có một hướng đi để có thể bắt đầu. Cơ mà trước khi bắt đầu video mình cũng nói trước là tất cả những gì mình nói nó sẽ chỉ dựa trên cái kinh nghiệm cá nhân của mình mà thôi. Tất cả kỹ năng mình có là mình tự học hết, nó không có theo một cái chuyên môn bài bản nào cả. Thế nên là nếu mà nó có hơi bị lộn xộn, hơi bị khó hiểu một tí thì anh em cũng thông cảm nhé. Và video ngày hôm nay sẽ tập trung vào một câu hỏi mà rất nhiều bạn đang hỏi mình từ lâu lắm rồi. Đó là mình học edit như thế nào và mình bắt đầu từ đâu. Intro nào. Đầu tiên thì mình phải thú nhận đó là cái quá trình học của mình nó khá là lộn xộn. Thường thì chúng ta sẽ phải học cách ứng dụng và sử dụng máy quay trước để có thể tự mình quay ra những short phim nghệ, rồi sau đó mới bắt đầu học edit ở trong phần mềm. Còn với mình thì nó hơi bị ngược. Mình biết cách edit trước khi mình biết cách quay. Phải tận tầm 6 tháng sau khi mình biết cách edit video thì mình mới mua cái camera đầu tiên của mình và mình mới bắt đầu đi quay. Thế nên là cho các bạn xem lại cái video đầu tiên mình quay bằng máy. Mặc dù hình ảnh nó khá là kinh nhưng mà cách edit và cách chuyển cảnh vẫn là rất là ok. Nên đối với những bạn nào đang có suy nghĩ kiểu là mình phải mua máy trước rồi sau đó mình mới có thể bắt đầu học làm phim, học dựng phim thì nó hoàn toàn không phải. Về cơ bản ấy, để cho dễ hiểu hơn thì mình sẽ chia cái việc làm phim ra thành 5 cái phần chính mà bạn sẽ phải hiểu rất là rõ. Thứ nhất đó là những phần mềm mà bạn sẽ sử dụng để edit, để hậu kỳ video cũng như là nền tảng mà bạn sử dụng. Thứ hai là phần footage hay còn gọi là phần video, là những video bạn sử dụng ghép lại với nhau để thành một video hoàn chỉnh. Thứ ba là âm thanh, bao gồm tất cả những thứ như là nhạc, voice over, sound effect. Sau đó là tới các hiệu ứng, bao gồm những hiệu ứng chuyển cảnh, những hiệu ứng hình ảnh khác nhau mà bạn có thể ứng dụng. Và cuối cùng là phần làm màu cho video hay còn gọi là color grading. Và các bạn cứ hiểu đơn giản đó là bất cứ hình thức video nào nó cũng sẽ là tổng hợp, sự kết hợp của 5 cái thành phần này. Còn bây giờ thì mình sẽ đi vào chi tiết hơn để anh em có thể dễ hình dung. Việc đầu tiên trước khi mà bạn bắt đầu làm bất cứ cái thể loại video nào, hãy xác định trước cái phần mềm mà bạn sẽ sử dụng là gì. Cái này thì nó còn phụ thuộc rất nhiều yếu tố như kiểu là máy tính của bạn chạy hệ điều hành nào, hay là bạn muốn edit trên điện thoại, iPad hay là trên máy tính. Có rất là nhiều sự lựa chọn từ những cái app ở trên điện thoại hay là những phần mềm làm phim từ nhiều bên khác nhau. Trong cái khuôn khổ video này thì mình sẽ nói tới 3 cái phần mềm chính, cũng là 3 cái phần mềm phổ biến nhất trong ngành làm phim hiện tại. Và cả 3 phần mềm này yêu cầu bạn phải có một chiếc PC hoặc là laptop để có thể ứng dụng. 3 phần mềm mình nói tới sẽ bao gồm Adobe Premiere Pro, Final Cut Pro X và DaVinci Resolve. Mình khuyên là các bạn nên sử dụng một trong 3 phần mềm này bởi vì đây là những phần mềm mà các bạn có thể dễ dàng tìm thấy những cái bài hướng dẫn, những bài tutorial ở trên mạng nhất. Nói qua một chút về từng phần mềm thì phổ biến nhất hiện tại ở trên thế giới chắc chắn là Adobe Premiere Pro, bởi vì phần mềm này chạy trên nền tảng Windows là chính. Và trong thị trường hiện tại, nếu mà bạn nào có làm một số công việc hay là thực tập ở một số nơi yêu cầu bạn phải edit video thì Adobe Premiere sẽ luôn luôn là cái phần mềm phổ biến và gọi là được ứng dụng nhiều nhất. Thứ hai, chúng ta có Final Cut Pro X là một phần mềm chuyên dùng dành cho những bạn dùng Mac OS. Final Cut sẽ là một phần mềm đơn giản hơn, rất là phù hợp cho những người mới và nó đặc biệt tối ưu hóa phần mềm rất là tốt dành cho những máy Mac, chạy rất là mượt. Và cuối cùng là DaVinci Resolve. Cái phần mềm này thì nó giống như kiểu con lai giữa Final Cut Pro X và Adobe Premiere Pro vậy. Nó vừa chạy được trên Windows, vừa chạy được ở trên Mac. Và trong những năm gần đây thì đây là cái phần mềm chính được những chuyên gia, những người làm phim chuyên nghiệp ứng dụng để làm ra những bộ phim của Hollywood hay là những bộ phim bom tấn. Ở mức độ edit video cơ bản, nếu mà bạn muốn làm edit video dạng kiểu vlog bình thường hay là những cái video kiểu không quá là nhiều cái hiệu ứng màu mè thì cả 3 phần mềm này nó chẳng khác gì nhau cả. Nó chỉ khác mỗi chỗ là những cái công cụ người ta đặt ở nhiều chỗ khác nhau hay là nó có nhiều tên gọi khác nhau mà thôi. Nên tùy theo cái thiết bị, những cái máy tính mà bạn đang có hiện tại thì hãy chọn cho mình một phần mềm tương thích nhất. Bản thân mình hiện tại thì mình đang dùng một chiếc MacBook đời 2017 13 inch
Và từ trước tới nay thì cái phần mềm mình sử dụng nhiều nhất đó là Final Cut Pro X, cũng là cái phần mềm mà mình sử dụng để bắt đầu học làm phim luôn. Còn trong thời gian gần đây thì mình chuyển qua sử dụng DaVinci Resolve, cũng là cái phần mềm mà mình sẽ sử dụng chính trong tương lai luôn. Hiện tại mình đang muốn phát triển trở thành một filmmaker, một videographer chuyên nghiệp, thì những cái ứng dụng, cái công cụ ở trong Final Cut nó có một phần nào đó nó sẽ giới hạn cái khả năng sáng tạo của mình. Final Cut được làm ra là một phiên bản tối giản hơn của Adobe Premiere Pro và dành cho MacBook, nhưng cũng có những tính năng, những cái effect của Premiere mà bạn không thể nào làm ở trên Final Cut được, hoặc là có những hiệu ứng mình phải làm rất là thủ công ở trên Final Cut, nó tốn rất là nhiều thời gian, ví dụ như kiểu như này, hay là một số hiệu ứng tracking ví dụ như sau. Mình hoàn toàn có thể sử dụng Adobe Premiere Pro ở trên Mac, nhưng mà mình khuyên hoàn toàn nếu bạn nào dùng MacBook đừng bao giờ động vào Adobe Premiere Pro, nó cực kỳ lag luôn đấy. Theo mình tìm hiểu thì đó là do cái phần cứng của MacBook nó không được tối ưu hóa dành cho Adobe Premiere, nên là nó chạy có khi chưa tới 30-40% sức mạnh của cái bộ RAM hoặc là cái bộ phận cứng mà mình có. Thì tới đây DaVinci Resolve lại mang tới một giải pháp cho mình, vừa có những tính năng của Premiere, nó lại vừa tối ưu tốt hơn dành cho MacBook. Tiếp theo chúng ta sẽ tới với phần footage, hay còn gọi là video. Thì video thường sẽ có hai cách chính để bạn có thể thu thập được. Đầu tiên là các bạn tự đi quay, tự làm ra những video của riêng mình, hoặc là bạn có thể sử dụng stock video để luyện tập trước, là những video miễn phí có sẵn ở trên mạng mà bạn có thể download về. Bản thân mình khi mà mình bắt đầu thì mình cũng chỉ gọi là download stock video ở trên mạng về và mình bắt đầu tập edit những cái hiệu ứng mà mình thích và tập ghép video lại với nhau mà thôi. Cách thu thập thì cũng rất là đơn giản thôi. Các bạn chỉ việc lên Google gõ free stock video và nó sẽ hiện ra một loạt những trang web cho bạn download video miễn phí. Hay tỉ mỉ hơn, các bạn thậm chí còn có thể tìm được những cái video mà bạn có thể download miễn phí của những cái hệ máy khác nhau, như kiểu Sony A73, Sony A7S3 hay là Blackmagic Cinema. Thứ ba, một phần cực kỳ quan trọng trong việc làm video, đó là phần âm thanh. Ở phần âm thanh thì mình cũng được rất nhiều bạn hỏi là mình lấy nhạc ở đâu và mình kiếm sound effect như thế nào. Nếu các bạn đang làm video để upload lên YouTube hoặc là trên phần lớn những trang mạng xã hội thì các bạn nên để ý một chút về vấn đề bản quyền, bởi vì bây giờ cái vấn đề bản quyền rất là gay gắt. Vớ vẩn mà bạn up video có nhạc bản quyền lên bị đánh gậy là người ta xóa luôn kênh đấy. Thì với phần âm nhạc, nếu mà bạn không muốn trả phí cho một cái trang web hay là một cái phần mềm nào đó thì mình khuyên các bạn hãy sử dụng nhạc lấy từ YouTube Audio Library. Đây là một cái thư viện âm nhạc, thư viện âm thanh của chính YouTube luôn. Thì bất cứ cái loại âm thanh, bất cứ cái loại nhạc nào mà bạn tìm thấy ở trên này, bạn hoàn toàn có thể sử dụng ở trong video của mình. Nó cũng hỗ trợ bạn rất là tốt trong việc tìm nhạc theo tâm trạng, theo thể loại hoặc là theo ca sĩ. Và đồng thời cũng có rất là nhiều sound effect mà bạn có thể tìm kiếm ở trên này. Còn nếu mà các bạn muốn những cái thư viện nó hay hơn, có nhiều bản nhạc chất lượng hơn thì các bạn có thể xem qua Epidemic Sounds hoặc là Atlas. Bản thân mình thì do mình có partner với bên YouTube nên là họ có cho mình một cái tài khoản Epidemic Sounds miễn phí, nên là chủ yếu nhạc mình lấy từ đó. Còn nếu trong trường hợp mà bạn tình cờ bạn nghe phải một cái bài hát nào đó mà bạn thấy cực kỳ thích nhưng mà bạn không biết tên nó là gì thì phải tìm kiếm như thế nào. Tới lúc này thì chúng ta sẽ sử dụng một phần mềm có tên là Shazam. Ví dụ đi, bây giờ mình sẽ bật một bài nhạc mình không biết tên là gì nhưng mình rất là thích và mình muốn tìm được tên của nó để mình có thể download về. Đây, để mình bật cho bạn một bài gì nhỉ? Bài gì không có bản quyền không chơi trên video nó đánh gãy. Đây, ví dụ như mình muốn tìm kiếm cái nhạc nền của bài này chẳng hạn. Nhạc Logi. Thì đó mình sẽ sử dụng Shazam để nghe. Bạn đơn giản chỉ việc bật cái bài nhạc lên, 24/7. sau đó mình bấm để cho Shazam nó nghe. Thì nó sẽ hiện ra một cái kết quả như thế này. Đây là bài Virgo của Jadu Jadu. Thì mình sẽ mở luôn xem có đúng không này. Thì đó cũng là một cách để các bạn tìm kiếm nhạc nhanh hơn, đặc biệt là với những cái trường hợp mà bạn kiểu ví dụ ngồi cà phê tự nhiên nghe thấy một cái bài nhạc nào hay và bạn muốn tìm nó chẳng hạn. Ngoài ra nếu bạn muốn tìm nhiều hơn những cái sound effect, những cái chuyển động movement kiểu, thì mình cực kỳ recommend một cái trang mà bất cứ filmmaker nào cũng nên biết, đó là Selfie. Selfie giống như là một cái kiểu eBay bán phần mềm vậy, nhưng mà có rất nhiều thứ miễn phí mà bạn có thể mua được ở trên đây. Ví dụ như những cái hiệu ứng chuyển cảnh của các phần mềm khác nhau, hay là những phần màu filter, màu LUT có sẵn mà bạn có thể ứng dụng vào video của mình. Ở thời đại bây giờ ấy, thì không phải bất cứ cái hiệu ứng nào bạn cũng sẽ phải làm bằng tay, sẽ luôn luôn có những cái plugin
miễn phí ở trên mạng mà bạn đơn giản chỉ việc tải về, rồi sau đó chỉ việc kéo, thả và nó tự nhiên ứng dụng vào trong video của bạn luôn. Còn rất là nhiều hiệu ứng phổ biến hiện tại mà bạn có thể download miễn phí như kiểu zoom in, zoom out, kéo lên, kéo xuống, sang trái, sang phải, hoặc kể cả những hiệu ứng comic như này. Tùy theo phần mềm bạn sử dụng mà sẽ có nhiều plugin khác nhau. Cách đơn giản nhất mình làm đơn giản chỉ là lên Google gõ tên phần mềm mình sử dụng và selfie, và sau đó chỉ việc click vào kết quả mà mình thấy ưng ý thôi. Cũng ở trên cái trang selfie này các bạn có thể tìm kiếm rất là nhiều những cái LUTs. Về cơ bản LUTs thì nó giống như kiểu filter bạn hay ứng dụng ở trên VS Code hay là những phần mềm chỉnh ảnh ấy. Nó sẽ làm cho cái video của bạn tự động ứng dụng cái màu sắc mà bạn muốn tùy theo những cái filter, những cái preset khác nhau mà bạn download về. Nó sẽ phù hợp hơn với những người mới bắt đầu làm video và không có quá là nhiều kiến thức về việc edit màu hay là làm màu. Và đấy, khi mà bạn đã hiểu rõ về làm thế nào để thu thập và ứng dụng 5 cái thành phần này thì việc tiếp theo đó là kết hợp chúng lại với nhau và bắt đầu làm ra một video nghệ. Thì cái này thì nói cũng dài phết đấy, chắc là mình để video sau đi, bởi vì tới đây chắc video cũng khá là dài rồi. Nếu anh em thấy video này hơi khó hiểu một chút thì hãy comment phía dưới, mình sẽ giải đáp thắc mắc cho các bạn thì nó sẽ dễ hơn, bởi vì nói thế này nhiều khi nó xuất phát từ quan điểm chủ quan của mình, nó sẽ không phù hợp với tất cả mọi người. Thì đó, anh em có câu hỏi gì thì hãy comment phía dưới nhá, mình sẽ trả lời cho các bạn, hoặc là các bạn có thể inbox mình trên Instagram cũng được. Hẹn gặp lại các bạn trong video sau, sẽ ra sớm thôi, về việc edit video như thế nào ở mức độ cơ bản. Chào anh em.